Tuổi 20 của bạn về cơ bản là một vũng lầy tài chính. Bạn đứng đó nhìn mọi người xung quanh mua những chiếc xe đắt tiền mà họ không đủ khả năng chi trả, vay tiền học phí để lấy bằng cấp mà có thể chỉ giúp họ kiếm được một công việc ở quán cà phê như Highlands Coffee, và bằng cách nào đó tự thuyết phục bản thân rằng bánh mì bơ là một khoản chi tiêu hợp lý cho mỗi buổi sáng. Trong khi đó, có lẽ bạn đang tự hỏi liệu mình có nên làm điều gì khác biệt với tiền của mình, hay liệu mình có định sẵn để gia nhập hàng ngũ những người than vãn về việc hết tiền trong khi đồng thời đặt đồ ăn qua GrabFood 3 lần một tuần hay không. Và đây là một điều có thể khiến bạn bất ngờ. Những khoản chi tiêu bạn thực hiện ở độ tuổi 20 sẽ quyết định liệu bạn có dành những năm 30 tuổi để tích lũy tài sản hay vẫn sống chật vật từ lương tháng này sang lương tháng khác, giống như một vòng luẩn quẩn về tài chính vậy. Hầu hết mọi người đều hiểu sai hoàn toàn về điều này. Họ nghĩ rằng độ tuổi 20 là để tiêu tiền vào những trải nghiệm và những thứ khác, còn độ tuổi 30 là để nghiêm túc về tiền bạc. Điều đó giống như nói rằng bạn sẽ bắt đầu tập luyện cho cuộc chạy marathon vào ngày trước khi cuộc đua diễn ra vậy. Tên tôi là Quý và tôi đã dành quá nhiều thời gian để phân tích lý do tại sao một số người thoát khỏi vòng xoáy tài chính, trong khi những người khác lại mắc kẹt trong đó suốt cả cuộc đời. Nếu bạn cảm thấy mệt khi nhìn vào số dư tài khoản ngân hàng của mình cứ quanh quẩn ở một con số buồn tẻ suốt tháng này qua tháng khác, hãy nhớ đăng ký kênh và nhấn nút thích, vì hôm nay chúng ta sẽ nói về 7 khoản vay mua sắm có thể thay đổi hoàn toàn tương lai tài chính của bạn. Giờ thì trước khi đi sâu vào 7 khoản vay mua sắm mang tính đột phá này, hãy để tôi nói rõ một điều. Tôi không phải là cố vấn tài chính và đây không phải là lời khuyên tài chính. Đây là những bài học tôi rút ra từ quan sát những người thành công và thất bại về tiền bạc, bao gồm cả kinh nghiệm cá nhân của tôi về những quyết định thông minh và cả những quyết định ngu ngốc đến mức thảm hại. Những gì tôi chia sẻ với bạn hôm nay là những khoản chi tiêu thường xuyên xuất hiện trong cuộc sống của những người đạt được sự độc lập tài chính khi vẫn còn trẻ và có thể tận hưởng nó. Thực tế là hầu hết mọi người đều nhìn nhận tuổi 20 của mình hoàn toàn sai lầm. Họ nghĩ đây là thời điểm để tận hưởng cuộc sống, tiêu tiền kiếm được và lo lắng về tiền bạc sau này. Nhưng những người hiểu về lãi kép, tức là lợi nhuận sinh lời thêm từ lợi nhuận đã có, biết rằng tuổi 20 thực sự là giai đoạn mà những quyết định nhỏ và thông minh sẽ tạo ra những kết quả to lớn trong tương lai. 2.500.000 đồng được đầu tư khôn ngoan ở tuổi 25 sẽ trở thành hàng chục triệu đồng ở tuổi 50. 2.500.000 chi tiêu vào thứ gì đó mất giá đi nhanh chóng chỉ còn là một kỷ niệm phai nhạt và có thể là một khoản nợ. Vì vậy, hãy bắt đầu với khoản mua sắm đầu tiên. Và điều này có thể khiến bạn ngạc nhiên vì đây không phải là thứ bạn mua một lần rồi quên đi. Đó là một khoản đầu tư vào công việc làm thêm. Giờ thì tôi biết bạn đang nghĩ gì rồi. Quý à, công việc làm thêm không phải là một khoản mua bán gì cả. Nhưng hãy nghe tôi nói, vì đây là điểm mà hầu hết mọi người đều hiểu sai. Họ nghĩ công việc làm thêm là miễn phí, nhưng những công việc thành công nhất lại đòi hỏi một khoản đầu tư ban đầu để bắt đầu đúng cách. Cho dù đó là mua thiết bị chụp ảnh, đầu tư vào một tên miền hay hosting cho website, mua công cụ cho một doanh nghiệp dịch vụ, hay thậm chí là mua sách và khóa học để học một kỹ năng có giá trị nào đó. Việc bắt đầu một công việc làm thêm hầu như luôn đòi hỏi phải bỏ ra một khoản tiền trước, và ở độ tuổi 20, điều này có thể là một khoản đầu tư tốt nhất bạn có thể thực hiện, vì nó có tiềm năng thay đổi hoàn toàn quỹ đạo tài chính của bạn nhanh hơn bất cứ điều gì khác. Điều tuyệt vời về công việc làm thêm ở độ tuổi 20 là bạn có thể chưa phải trả tiền thế chấp nhà, nuôi con hoặc gánh nặng tài chính khác. Bạn có thể chấp nhận rủi ro và thử những điều có thể không thành công. Nếu thất bại, bạn có thể nhanh chóng vực dậy, nhưng nếu thành công, bạn có thể không bao giờ phải lo lắng về tiền bạc nữa. Tuy nhiên, điều mà hầu hết mọi người thường bỏ qua về công việc làm thêm là họ cố gắng bắt đầu mọi thứ hoàn toàn nằm ngoài khả năng của mình, thay vì phát huy thế mạnh hiện có. Nếu bạn có năng khiếu về ô tô, hãy bắt đầu từ đó. Nếu bạn am hiểu về website và công nghệ, hãy xây dựng một thứ gì đó trong lĩnh vực đó. Nếu bạn có thể chụp ảnh khá tốt, hãy tìm hiểu về các dịch vụ và chụp ảnh. Vấn đề không phải là chạy theo bất cứ điều gì có vẻ sinh lời nhất trên mạng. Vấn đề là tìm ra thứ phù hợp với kỹ năng và sở thích của bạn. Sau đó đầu tư những gì cần thiết để làm nó một cách bài bản. Khoản đầu tư thứ hai có thể thay đổi cuộc đời bạn là đầu tư vào các quỹ chỉ số như Index Fund, quỹ đầu tư mô phỏng theo thị trường chứng khoán, cụ thể là thông qua các quỹ mở tại Việt Nam. Đây là lúc sức mạnh kỳ diệu của lãi kép thực sự được thể hiện, và độ tuổi 20 là lúc bạn có lợi thế không công bằng tuyệt đối. Thời gian, hãy để tôi cho bạn xem một vài phép tính có thể khiến bạn kinh ngạc. Nếu bạn đầu tư chỉ 5 triệu mỗi tháng,
một quỹ chỉ số mô phỏng theo VN30 hoặc VN Diamond. Bắt đầu từ năm 22 tuổi và khoản đầu tư đó tăng trưởng trung bình 10% mỗi năm, thì đến năm 67 tuổi, bạn có thể sở hữu hơn 52 tỷ đồng. Chỉ cần chưa đến 170.000 đồng mỗi ngày, bạn có thể trở thành tỷ phú trong tương lai. Số tiền bạn tự bỏ ra trong suốt 45 năm chỉ là 2,7 tỷ, phần còn lại là tiền rẻ ra tiền. Nhưng mà tôi cũng không muốn tô hồng thị trường cho lắm. Vì vậy, nếu tính theo mức tăng trưởng thận trọng hơn 7 đến 8% trên một năm sau thuế và phí biến động, bạn vẫn có thể đạt 20 đến 30 tỷ đồng vào tuổi 67, vẫn quá tuyệt vời cho một kế hoạch nhỏ mỗi tháng. Điều quan trọng nhất là nếu bạn để đến năm 32 tuổi mới bắt đầu cùng một kế hoạch, tài sản tương lai giảm đi hơn một nửa, bạn mất hàng chục tỷ đồng chỉ vì chậm đi 10 năm. Đó là lý do tại sao độ tuổi 20 lại quan trọng đến vậy trong việc tích lũy tài sản. Điều tuyệt vời của quỹ chỉ số, chúng về cơ bản là người bạn đáng tin cậy và nhàm chán trong thế giới đầu tư. Họ không hứa sẽ làm bạn giàu có chỉ sau một đêm và cũng không mang đến cho bạn những câu chuyện thú vị để kể trong những bữa tiệc. Nhưng họ luôn vượt trội hơn hầu hết các quỹ được quản lý chủ động. Họ có chi phí thấp và phân tán rủi ro của bạn trên hàng chục hoặc hàng trăm doanh nghiệp thay vì chỉ đặt cược tất cả vào một cổ phiếu riêng lẻ. Và nếu bạn đang làm điều này thông qua các sản phẩm đầu tư ưu đãi thuế do ngân hàng, công ty chứng khoán hoặc quỹ mở uy tín cung cấp, lợi nhuận của bạn sẽ được bảo vệ tối đa trong khuôn khổ pháp luật. Mỗi đồng lợi nhuận bạn kiếm được đều thuộc về bạn. Nó giống như một kế hoạch dự phòng hoạt động âm thầm trong khi bạn tập trung vào những việc khác. Mấu chốt là tự động hóa các khoản đóng góp này để tiền được đầu tư trước khi bạn nhìn thấy nó trong tài khoản ngân hàng của mình. Nếu bạn không bao giờ nhìn thấy nó, bạn sẽ không tiêu nó. Đây chỉ là ví dụ 5 triệu đồng mà thôi, bạn có thể đầu tư các khoản tiền ít hơn hoặc nhiều hơn nếu có thể. Món đồ thứ ba hoặc nhìn có vẻ phù phiếm, nhưng thực chất có thể lại là trong những khoản đầu tư thông minh nhất bạn từng thực hiện. Hãy mua vé máy bay, du lịch khi còn trẻ, nhưng hãy làm điều đó một cách có chiến lược. Điều này không có nghĩa là bạn đang phung phí tiền tiết kiệm vào những kỳ nghỉ đắt tiền chỉ để khoe mẽ trên mạng xã hội. Đây là việc thuộc về đầu tư vào những trải nghiệm và các mối quan hệ có thể thay đổi góc nhìn của bạn và mở ra cánh cửa mà bạn thậm chí còn không biết nó tồn tại. Du lịch ở độ tuổi 20 sẽ giúp bạn xây dựng sự tự tin theo những cách mà không điều gì khác có thể làm được. Khi bạn biết cách di chuyển trong một thành phố xa lạ, giao tiếp bất chấp rào cản ngôn ngữ và giải quyết vấn đề trong môi trường không quen thuộc, bạn sẽ phát triển một loại tính tự lập có ích cho cuộc đời. Bạn cũng sẽ gặp gỡ những người đến từ nhiều lĩnh vực và ngành nghề khác nhau, những người có thể trở thành những mối quan hệ quý giá trong tương lai. Cách thông minh để làm điều này là tối ưu hóa điểm thưởng và các chương trình tích điểm từ ngân hàng. Lưu ý, thẻ tín dụng là sản phẩm tài chính dành cho người trên 18 tuổi, cần có người bảo lãnh hoặc thu nhập ổn định. Bạn có thể tìm hiểu trước và tham khảo ý kiến gia đình. Sử dụng nó cho các chi tiêu thông thường và thanh toán toàn bộ dư nợ mỗi tháng. Đừng bao giờ để nợ tồn đọng, mà hãy tích lũy điểm thưởng và sử dụng chúng để đi du lịch tiết kiệm. Chiến lược này giúp bạn xây dựng lịch sử tín dụng tốt, lịch sử vay trả minh bạch. Điều này trở nên vô cùng giá trị khi bạn sẵn sàng mua nhà hoặc đầu tư bất động sản trong tương lai. Khoản đầu tư thay đổi cuộc đời thứ tư là giáo dục, nhưng không phải là giáo dục khiến bạn nợ 2,5 tỷ. Tôi đang nói về sách, khóa học trực tuyến, hội thảo và bất cứ hình thức học tập nào giúp bạn nâng cao kỹ năng và giá trị của bạn trên thị trường. Thành thật mà nói, đây là một trong những khoản đầu tư mạnh mẽ nhất bạn có thể thực hiện, bởi vì kiến thức bạn thu được sẽ tích lũy dần theo thời gian. Một cuốn sách giá 200 đến 300 nghìn đồng có thể thay đổi toàn bộ tư duy của bạn về tiền bạc và thành công. Chỉ cần bỏ ra vài triệu đồng cho một khóa học chất lượng có thể giúp bạn học được những kỹ năng giúp tăng thu nhập lên hàng chục triệu đồng. Từ khóa đã dành cho bạn là chính thống. Hãy tránh xa những khóa học quá đắt, những người khoe khoang bên cạnh những chiếc xe sang không rõ nguồn gốc. Thay vào đó, hãy tập trung học hỏi từ những người thực sự đã xây dựng được sự nghiệp hoặc doanh nghiệp thành công trong lĩnh vực bạn quan tâm. Não bộ của bạn thích nghi tốt nhất ở độ tuổi 20. Điều đó có nghĩa là bạn có thể học các kỹ năng mới nhanh hơn bất kỳ giai đoạn nào trong các cuộc đời. Hãy tận dụng điều đó. Cho dù đó là học lập trình, hiểu về tiếp thị hoặc kỹ thuật số, phát triển kỹ năng bán hàng hay thành thạo một nghề, mọi kỹ năng bạn có được sẽ trở thành một phần trong kho vũ khí của bạn suốt đời. Khoản đầu tư thứ 5 là khoản đầu tư lớn khiến hầu hết mọi người ở độ tuổi 20 đều lo sợ, nhưng nó hoàn toàn có thể thay đổi tương lai tài chính của bạn. Hãy mua bất động sản, nhưng chỉ khi bạn đủ điều kiện pháp lý và tài chính và chuẩn bị kỹ từ hôm nay. Giờ thì tôi cũng biết bạn đang nghĩ gì rồi, quý à. Tôi còn khó mà mua nổi mì gói chứ đừng nói đến chuyện mua nhà. Nhưng hãy nghe tôi nói, vì có những cách sáng tạo để biến điều này thành hiện thực.
ngay cả khi bạn không dư dả tiền bạc trong tương lai. Bất động sản là thúc đẩy việc tích lũy tài sản thông qua 3 cơ chế chính. Một, tăng giá trị tài sản theo thời gian. Hai là cho thuê giúp tạo dòng tiền hỗ trợ trả chi phí. Ba là đòn bẩy tài chính, vay thế chấp hợp pháp, giúp bạn kiểm soát tài sản lớn với vốn ban đầu nhỏ. Nếu khả năng chi trả là một vấn đề khi trưởng thành, hãy cân nhắc đến việc house hacking là cho thuê một phần nhà để giảm chi phí. Mua nhà song lập và sống một bên, cho thuê bên còn lại. Mua nhà riêng và cho thuê phòng trống cho người ở phép. Nếu thị trường địa phương cho phép, có thể cho thuê ngắn hạn qua các nền tảng uy tín hoặc các dịch vụ homestay nội địa. Mục tiêu là để người khác cùng chia sẻ chi phí trong khi bạn tích lũy vốn chủ sở hữu và hưởng lợi từ việc tăng giá trị cho bất động sản. Việc này không phải lúc nào cũng dễ dàng và chắc chắn đòi hỏi nhiều sự quản lý trực tiếp so với đầu tư quỹ chỉ số. Nhưng tiềm năng xây dựng tài sản là vô cùng lớn. Khoản mua sắm thứ 6 nghe có vẻ nhàm chán, nhưng thực chất lại là một trong những quyết định tài chính quan trọng nhất mà bạn có thể đưa ra ở độ tuổi 20. Hãy mua phương tiện đi lại giá rẻ và đáng tin cậy. Hãy lưu ý rằng tôi không nói mua một chiếc xe hơi, tôi nói mua phương tiện đi lại. Có một sự khác biệt rất lớn và hiểu được sự khác biệt này có thể giúp bạn tiết kiệm được hàng trăm triệu đồng trong suốt cuộc đời. Hầu hết những người ở độ tuổi 20 nghĩ rằng họ cần một chiếc xe đẹp để trông thành công. Họ vay tiền mua những chiếc xe trị giá 750 triệu mà họ không đủ khả năng chi trả, và các khoản trả góp chiếm một phần lớn thu nhập của họ trong 6 hoặc 7 năm. Trong khi đó, số tiền đó có thể sinh lời trong các khoản đầu tư, tích lũy thành khối tài sản khổng lồ khi họ 40 tuổi. Sự thật phũ phàng về ô tô là chúng không phải là khoản đầu tư, chúng là khoản nợ giảm giá trị khiến bạn tốn tiền mỗi tháng. Ngay khi bạn lái một chiếc xe mới ra khỏi đại lý, giá trị của nó đã giảm hàng chục triệu đồng. Việc đó giống như đốt tiền, chỉ là kém vui hơn và vẫn phải trả góp. Thay vào đó, hãy mua một chiếc Honda City, Toyota Vios hoặc tương tự, đáng tin cậy đã qua sử dụng từ 3 đến 5 năm với giá từ 250 triệu đến 400 triệu đồng. Trả tiền mặt nếu có thể hoặc vay thời hạn ngắn khi đủ điều kiện pháp lý và tài chính. Những chiếc xe này có thể chạy được 300.000 đến 400.000 km nếu bạn bảo dưỡng đúng cách, và chi phí bảo hiểm sửa chữa cũng rất rẻ. Số tiền bạn tiết kiệm được nhờ không phải trả góp xe hàng tháng có thể được dùng để đầu tư. Giả sử bạn tiết kiệm được 12 triệu đồng mỗi tháng tiền trả góp xe và đầu tư số tiền đó với lợi nhuận 8% trên một năm. Sau 30 năm, bạn sẽ có hơn 15 tỷ đồng. Đó mới là cái thực sự của việc trả góp xe khi bạn ở độ tuổi 20. Không chỉ là số tiền bạn trả mà còn là số tiền bạn không đầu tư. Hơn nữa, khi không còn lo lắng về việc trả góp xe, bạn có nhiều lựa chọn tự do hơn để mạo hiểm trong sự nghiệp. Bạn có thể bỏ công việc mình ghét, bắt đầu kinh doanh hoặc nhận một vị trí tiềm năng phát triển nhưng mức lương thời điểm khá thấp. Tự do tài chính bắt đầu từ việc loại bỏ các khoản thanh toán hàng tháng không cần thiết, và trả góp xe thường là khoản chi tiêu không cần thiết lớn nhất mà mọi người phải gánh chịu. Điều thứ 7 và cũng là điều cuối cùng có thể thay đổi cuộc đời bạn chính là đầu tư vào sức khỏe. Điều này thường bị bỏ qua vì lợi ích không hiển thị ngay lập tức, và cái giá phải trả khi bỏ qua nó cũng không hiển hiện ngay lập tức. Nhưng sức khỏe của bạn quyết định mọi thứ khác. Nó quyết định bạn có thể làm việc chăm chỉ đến mức nào, bạn có thể theo đuổi mục tiêu của mình trong bao lâu, bạn có bao nhiêu năng lượng trong việc làm thêm, và liệu bạn có thực sự sống để tận hưởng sự giàu có của mình đang tạo dựng hay không. Nghe này, tôi không nói đến việc chi hàng chục triệu đồng cho các gói tập gym đắt tiền hoặc thuê huấn luyện viên cá nhân. Mặc dù những thứ đó có thể đáng giá nếu bạn thực sự sử dụng chúng, tôi đang nói về những điều cơ bản mà hầu hết mọi người ở độ tuổi 20 hoàn toàn bỏ qua vì họ nghĩ mình bất khả chiến bại. Đó là ăn uống lành mạnh thay vì chỉ sống dựa vào nước tăng lực và thức ăn nhanh, ngủ đủ giấc thay vì thức trắng đêm mỗi tuần. Tập thể dục thường xuyên không chỉ đơn thuần là đi bộ từ ghế sofa đến tủ lạnh. Độ tuổi 20 là giai đoạn bạn hình thành những thói quen sẽ hỗ trợ hoặc phá hủy mục tiêu của bạn trong nhiều thập kỷ tiếp theo. Nếu bạn liên tục mệt mỏi, căng thẳng hoặc gặp phải các vấn đề về sức khỏe có thể phòng ngừa được, thì dù chiến lược đầu tư của bạn có thể thông minh đến đâu, bạn cũng sẽ không có đủ năng lượng hay sự tập trung để thực hiện nó một cách hiệu quả nhất. Chi phí tiềm ẩn của sức khỏe kém ở độ tuổi 20 chỉ là hóa đơn y tế, mặc dù những khoản đó chắc chắn có thể rất lớn. Đó là chi phí cơ hội khi không làm việc hết công suất, không thể tận dụng các cơ hội khi chúng đến, và có khả năng phải dành những năm tháng này để đối phó với các vấn đề sức khỏe có thể phòng ngừa được, thay vì tận hưởng sự giàu có của mình. Thêm nữa, hãy thành thật về điều này. Xây dựng sự giàu có đòi hỏi nỗ lực bền bỉ trong nhiều năm, cho dù đó là quản lý công việc phụ, giữ kỷ luật trong đầu tư hay đối phó với những thách thức của việc làm chủ nhà, quản lý nhà cho thuê. Bạn đều cần năng lượng, thể chất và tinh thần để làm cho mọi việc suôn sẻ.
Nếu bạn đang kiệt sức vì đối xử với cơ thể mình như một cái thùng rác, bạn đang tự phá hoại thành công của chính mình. Cách tiếp cận thông minh là coi đầu tư vào sức khỏe như những yếu tố tăng cường hiệu suất cho mọi việc khác mà bạn đang cố gắng hoàn thành. Giấc ngủ ngon hơn đồng nghĩa với việc đưa ra những quyết định tốt hơn, dinh dưỡng tốt hơn giúp duy trì năng lượng ổn định hơn, tập thể dục thường xuyên giúp quản lý căng thẳng tốt hơn và tinh thần minh mẫn hơn. Đây không phải là những thứ xa xỉ hay những thứ chỉ nên có nếu có, mà đây là những yêu cầu cơ bản để xây dựng một cuộc sống mà bạn thực sự mong muốn. Và đây là điểm chung của cả 7 khoản đầu tư này. Tất cả đều hướng đến mục tiêu dài hạn thay vì tối ưu hóa cho sự thỏa mãn ngắn hạn của bạn. Mọi khoản đầu tư đều đòi hỏi bạn phải suy nghĩ khác biệt so với hầu hết những người cùng độ tuổi, trong khi những người khác chỉ tập trung vào việc thể hiện sự thành công ngay lập tức. Và tôi nói luôn là có vẻ hơi cô đơn một chút đấy. Bạn đang tập trung vào việc thực sự thành công theo thời gian. Đây là lúc khái niệm lãi kép được áp dụng không chỉ cho tiền bạc. Mỗi quyết định đúng đắn bạn đưa ra ở độ tuổi 20 sẽ tích lũy thành những kết quả tốt hơn sau này. Mỗi kỹ năng làm thêm bạn phát triển sẽ làm tăng giá trị của bạn trên thị trường. Mỗi đồng bạn đầu tư sẽ tăng trưởng theo cấp độ số nhân qua nhiều thập kỷ. Mỗi mối quan hệ bạn xây dựng thông qua du lịch hoặc giáo dục có thể mở ra những cơ hội trong tương lai. Mỗi tháng bạn không phải cho tiền mua xe sẽ giải phóng vốn cho các hoạt động tạo dựng tài sản. Nhưng điều ngược lại cũng đúng, giống như những quyết định tài chính tồi tệ sẽ gây ra tác động tiêu cực tích lũy. Các khoản nợ tiêu dùng như nợ thẻ tín dụng khi trưởng thành nếu dùng sai cách cũng sẽ gây ra tác động tiêu cực tương tự. Việc trả góp xe hơi ngăn cản bạn đầu tư, việc bỏ bê sức khỏe sẽ tạo ra những vấn đề ngày càng tốn kém để khắc phục theo thời gian. Đó là lý do tại sao độ tuổi 20 của bạn lại quan trọng đến vậy. Bạn không chỉ đưa ra quyết định cho ngày hôm nay, bạn đưa ra quyết định cho toàn bộ cuộc đời của mình. Sai lầm mà hầu hết mọi người mắc phải là nghĩ rằng 7 khoản mua sắm này là những quyết định riêng biệt, trong khi thực tế chúng đều là mối liên hệ với nhau. Thành công của công việc làm thêm phụ thuộc vào sức khỏe và năng lượng của bạn. Khả năng đầu tư vào quỹ chỉ số phụ thuộc vào việc bạn không bị gánh nặng trả góp xe hơi ngốn hết thu nhập. Kinh nghiệm du lịch có thể giúp bạn tạo dựng các mối quan hệ kinh doanh, thúc đẩy công việc làm thêm. Đầu tư bất động sản có thể mang lại thu nhập thụ động, cho phép bạn tự do mạo hiểm hơn trong các dự án kinh doanh. Cách tiếp cận liên kết này là điều phân biệt giữa người xây dựng được khối tài sản khổng lồ với những người chỉ đưa ra những quyết định tài chính rời rạc mà không có chiến lược rõ ràng. Khi bạn hiểu được cách các khoản đầu tư này hoạt động cùng nhau, bạn sẽ bắt đầu đưa ra những quyết định hỗ trợ lẫn nhau thay vì cạnh tranh với nguồn lực hạn chế của mình. Nhưng đây là điểm mà hầu hết mọi người hoàn toàn sai lầm, và đó không phải là điều bạn mong đợi. Họ cố gắng làm mọi thứ cùng một lúc. Họ muốn bắt đầu 3 công việc phụ khác nhau, đóng góp tối đa vào quỹ đầu tư dài hạn như các quỹ chỉ số hoặc quỹ hưu trí tự nguyện tại Việt Nam, đặt vé đi du lịch 5 quốc gia, mua nhà và hay hoàn toàn chế độ ăn uống của mình, tất cả chỉ trong cùng một tháng. Rồi họ bắt đầu cảm thấy choáng ngợp, bỏ lỡ mọi thứ và quay lại mua những thứ khiến họ cảm thấy thành công trong khoảng 5 phút. Cách tiếp cận thông minh là ưu tiên những khoản mua sắm này dựa trên tình hình hiện tại của bạn và tạo đà dần dần. Nếu bạn đang ngập trong nợ tiêu dùng, hãy tập trung vào công việc làm thêm trước để tạo thêm thu nhập. Nếu bạn đã kiếm được kha khá tiền nhưng lại tiêu sạch hết, hãy bắt đầu bằng việc tự động hóa đầu tư quỹ chỉ số và mua phương tiện đi lại đáng tin cậy thay vì chi tiền cho những thứ hào nhoáng. Nếu bạn ổn định về tài chính nhưng lại đang mắc kẹt trong vùng an toàn, hãy đầu tư vào giáo dục và du lịch để mở rộng tầm nhìn và cơ hội của mình hơn. Khía cạnh tâm lý của vấn đề này rất quan trọng mà hầu hết các chuyên gia tài chính đều bỏ qua điều đó. Việc mua sắm thông minh ở độ tuổi 20 đòi hỏi bạn phải thoải mái với việc khác biệt so với nhóm bạn bè của mình. Trong khi bạn bè mình đang mua xe trả góp và tiêu hết tiền kiếm được vào những khoản trải nghiệm được thiết kế để đăng lên mạng xã hội, bạn lại đang đầu tư vào các quỹ chỉ số nhàm chán và lái một chiếc Toyota 5 năm tuổi. Trong khi họ than vãn về việc hết tiền, bạn đang âm thầm xây dựng nền tảng vững chắc cho cuộc sống hàng chục năm sau. Đây mới là thử thách thực sự. Bạn có chịu được khi bạn bè nghĩ bạn keo kiệt hay nhàm chán không? Bạn có cưỡng lại sự cám dỗ nâng cấp lối sống mỗi khi được tăng lương không? Bạn có thể kiên định với kế hoạch đầu tư khi thị trường giảm và mọi người xung quanh hoảng loạn không? Đây không chỉ là những quyết định tài chính, đó là những bài tập rèn luyện nhân cách, quyết định bạn sẽ trở thành người như thế nào. Có một điều mà không ai nói đến về việc xây dựng sự giàu có ở độ tuổi 20. Những thói quen bạn hình thành ngay bây giờ sẽ quyết định cách bạn quản lý tiền bạc trong suốt phần đời còn lại. Nếu bạn học cách sống tiết kiệm, tự động hóa các khoản đầu tư và chống lại sự gia tăng chi tiêu xa xỉ ở độ tuổi 20, bạn sẽ tự nhiên tiếp tục làm những điều đó khi thu nhập tăng lên. Nhưng nếu bạn hình thành thói quen tiêu hết mọi thứ mình kiếm được và biện minh cho các khoản mua sắm dựa trên cảm xúc thay vì lý trí, thì thói quen đó sẽ vô cùng khó phá bỏ về sau. Những người giàu có không nhất thiết phải thông minh hơn hay kỷ luật hơn những người khác. Họ chỉ đơn giản là hình thành những thói quen quản lý tiền bạc tốt hơn
từ sớm và để lãi kép làm việc khó khăn nhất. Những người gặp khó khăn về tài chính thường mắc phải những sai lầm cơ bản giống nhau hết lần này đến lần khác vì họ không bao giờ học cách suy nghĩ dài hạn về cái quyết định tài chính của mình. Hãy nhớ rằng tuổi 20 của bạn sẽ trôi qua dù bạn có đưa ra những quyết định tài chính thông minh hay không. Câu hỏi duy nhất là liệu bạn có nhìn lại tuổi 30 và tự hỏi tiền của mình đã đi đâu hết, hay bạn có một nền tảng vững chắc cho phép bạn thực sự lựa chọn cách sử dụng cuộc sống của mình. 7 món đồ này không chỉ đơn thuần là tích lũy tài sản, chúng còn giúp bạn xây dựng một con người hiểu rằng thành công thực sự không phải là gây ấn tượng với người lạ bằng những thứ bạn không đủ khả năng mua. Thành công thực sự nằm ở việc có được sự tự do để thức dậy mỗi sáng và quyết định mình muốn làm gì trong ngày, thay vì phải làm gì để trả các hóa đơn. Hãy bắt đầu bằng việc mua một trong những món đồ này ngay hôm nay, bởi vì 10 năm sau nữa, bạn sẽ tự cảm ơn mình hoặc hối tiếc vì đã không mua chúng.